12 năm trước, năm mình 22 tuổi, mình bắt đầu công việc full time đầu tiên trong cuộc đời, đấy là làm chuyên viên tại một trường đại học lớn tại Hà Nội. Công việc đầu tiên đấy đã dạy cho mình rất nhiều điều về cuộc sống, về cách đối nhân xử thế và cả những điều mình cảm thấy thiếu hụt ở cương vị một người trẻ mới đi làm lần đầu tiên. Sau 12 năm mình đã làm rất nhiều công việc ở nhiều vị trí và ở nhiều quốc gia. Nhìn lại hành trình của mình thì mình nhận ra có rất nhiều điều mà mình có thể làm tốt hơn nếu mình có sự chuẩn bị chắc chắn hơn trước khi mình bắt đầu công việc đầu tiên. Do vậy, trong video ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn 4 điều mà mình thấy quan trọng nhất để các bạn trẻ có thể chuẩn bị hành trang của mình tốt nhất trước khi bắt đầu công việc mới đầu tiên của mình. Song song với đó mình cũng chia sẻ một số gợi ý của mình để các bạn có thể tìm được nơi học, nơi đọc, cái nơi thực hành những kỹ năng này được tốt nhất. Về kỹ năng cứng thì từ khi còn nhỏ mình đã được dạy rằng có 2 kỹ năng mà dù mình có cố gắng đến đâu cũng không thể nào giấu dốt được. Tức là người ta chỉ cần nhìn qua và thử qua một lần thôi, người ta biết được ngay cái trình độ của mình. Đấy chính là ngoại ngữ và vi tính. Đối với ngoại ngữ, đặc biệt là tiếng Anh, có một điều mình cảm thấy ít ai nói đến nhưng mà rất là quan trọng. Đấy là có sự khác biệt rất lớn giữa tiếng Anh học thuật và tiếng Anh công sở. Tiếng học thuật là gì? Là những cái tiếng Anh ví dụ như là IELTS, TOEFL, GRE mà mình học ở trường lớp để mình ôn thi để thể hiện cái khả năng tiếng Anh để đi học, để đi theo đuổi cái ngành học thuật của mình ấy. Thì cái từ vựng được yêu cầu trong những cái bài thi đấy hay là cái ngữ cảnh, cấu trúc ngữ pháp nó cũng ở cái trình độ advanced, khó hơn, phức tạp hơn để thể hiện được cái trình độ của mình, để thể hiện cái sự hiểu biết của mình đối với cái ngôn ngữ đấy ở một cái tình huống khó. Thế nhưng ở công sở ấy thì mình không tất thiết là thể hiện cái khả năng tiếng Anh nổi trội của mình, mà cái điều quan trọng ấy đối với một doanh nghiệp hay là một tổ chức ấy là sự rõ ràng trong giao tiếp. Làm sao để mình có thể truyền đạt với người khác một cách rõ ràng nhất, làm sao để mình có thể viết một cái email ngắn gọn một vài câu thôi để đối tác có thể nhìn thấy là hiểu được ngay, chứ không phải là một cái essay dài lê thê đầy những từ vựng khó như là khi thi IELTS. Do vậy, đối với mục tiêu học tiếng Anh cho công sở thì mình thấy kỳ thi TOEIC ấy, nó phù hợp hơn so với kỳ thi IELTS hay TOEFL, bởi vì vốn từ vựng cũng như cái ngữ cảnh ở trong bài thi nó phù hợp với cái môi trường đi làm hơn. Thì nếu các bạn đang tìm hiểu về cái kỳ thi TOEIC ấy, thì mình gợi ý một cái nền tảng học TOEIC khá là tốt, đấy là Prep. Bản thân mình đã test thử nền tảng này và cũng đã từng có một cái video tổng quát nói về Prep. Tuy nhiên đối với TOEIC thì mình cảm thấy Prep có sự nổi trội hơn cả những cái nền tảng khác, bởi vì nó có sự tích hợp giữa cái phần khóa học, tức là bài học thông thường, và phần đi thi, có phòng thi ảo, luyện thi như thi thật. Bạn được thiết kế lộ trình học theo ngày. Đây là điểm sáng của Prep mà không nơi nào học online TOEIC hiện nay có. Bạn vừa học vừa ôn tập bài cũ theo phương pháp khoa học có tên là Spaced Repetition, hay còn gọi là lặp lại cách quãng, giúp nhớ bài lâu hơn. Với lộ trình này, bạn có thể đi từ mất gốc tới 600 điểm cộng trong 3 tháng và tới 800 điểm cộng trong 4 tháng. Hệ thống bài giảng tương tác, video ngắn gọn chỉ từ 15 đến 20 phút với kiến thức trọng tâm, thi gì học nấy nên sẽ không làm người học cảm thấy nhàm chán. Các bài học bao gồm từ vựng, ngữ pháp, phương pháp và chiến thuật xử lý từng dạng bài thi, giúp bạn đạt được mục tiêu điểm số ngay trong lần thi đầu tiên. Ngoài ra còn có phòng luyện đề thi như thi thật, giúp bạn đánh giá trình độ được chính xác nhất. Quan trọng hơn là bạn sẽ được giải thích đáp án chi tiết, phân tích lý do tại sao lựa chọn này đúng, lựa chọn kia sai. Điểm đặc biệt này rất khác so với việc mình chỉ tra đáp án thông thường mà không rõ lý do, rất là khó để học viên hiểu được tận gốc vấn đề và nâng điểm số của mình. Chi phí học TOEIC ở Prep thì tương đối thấp và phù hợp với nhu cầu các bạn học sinh, sinh viên tại Việt Nam. Tuy nhiên, mình cũng đã liên hệ với Prep để lấy thêm một cái code giảm giá nữa, giúp cho các bạn có thể tiết kiệm hơn trong một quá trình học ôn thi TOEIC để chuẩn bị cho công việc đầu tiên của mọi người. Nói đến máy tính thì rất nhiều bạn trẻ ngày nay sẽ nói rằng là ai mà chẳng biết sử dụng máy tính. Thế nhưng cũng giống như ngoại ngữ ấy, có sự khác biệt rất là rõ giữa việc sử dụng máy tính hàng ngày và dùng vi tính văn phòng. Chẳng hạn như có rất nhiều bạn đánh máy chat chít thì rất là nhanh, thế nhưng mà không thể đánh nổi một cái văn bản hoàn chỉnh theo đúng format, hay là không biết sử dụng bảng tính Excel, hay là không biết sử dụng những cái phần mềm tin học mới ví dụ như là Google hay là Notion. Đấy là còn chưa nói đến những cái phần chuyên biệt như là thiết kế đồ họa này, rồi là làm content này, hay là làm những cái khó hơn mà sử dụng nhiều cái chất sáng tạo hơn và yêu cầu về kỹ thuật hơn. Nếu các bạn muốn học tin học văn phòng một cách bài bản giống như ở trên trường lớp nhưng với chi phí thấp, thậm chí miễn phí, thì mình thấy chương trình ở trên Coursera rất là tốt. Ở Coursera, bạn chỉ cần nhập từ khóa tiếng Anh đơn giản là có thể ra hàng trăm khóa học vi tính văn phòng miễn phí được dạy bởi các trường đại học lớn trên thế giới. Bạn có thể đăng ký học miễn phí và học với chứng chỉ có thể in ra và cho vào hồ sơ của mình. Nhưng nếu các bạn muốn học những chương trình máy tính mới hơn, ngách hơn, được cập nhật hơn, thực chiến hơn, ví dụ như là Google hay Notion,
thì mình cảm thấy các khóa học trên Skillshare có vẻ phù hợp hơn. Skillshare là nền tảng được dạy bởi những người đang đi làm và đang sử dụng chính những ứng dụng văn phòng mà bạn muốn. Vì vậy, cách dạy của họ rất thực tế, rất trọng tâm thông qua các video ngắn và phương pháp học gần gũi hơn so với Coursera. Còn nếu nhu cầu máy tính của bạn thiên về hướng sáng tạo hơn, ví dụ như là làm content này, thiết kế đồ họa này, vẽ minh họa chẳng hạn, thì nền tảng Domestika là một nền tảng cực kỳ tuyệt vời. Ở Domestika có rất nhiều khóa học hay với chi phí thấp, được dạy bởi các nghệ sĩ hoặc những người làm trong nghề đã lâu, giàu kinh nghiệm. Bản thân mình cũng đang học những khóa vẽ trên Domestika. Nói về kỹ năng mềm thì kỹ năng đầu tiên phục vụ ngay lập tức sát sườn cho việc đi làm, đấy là kỹ năng quản trị bản thân. Ngày xưa khi mình mới 22 tuổi thì mình nghĩ rằng là phải là sếp thì mình mới học để quản trị, chứ mình là nhân viên bắt đầu thì tại sao mình phải biết đến quản trị. Nhưng không, ai cũng cần phải có kỹ năng quản trị cho chính bản thân mình. Chẳng hạn như làm sao có thể quản lý thời gian của mình, thời gian eo hẹp làm sao mình có thể làm việc hiệu quả nhất, làm sao mình sắp xếp được đầu việc tốt nhất để mình làm việc cần nhất và quan trọng hơn trong ngày, làm sao để mình có thể cân bằng công việc và cuộc sống, để cả hai nơi đều giúp cho mình nghỉ ngơi và phấn đấu, chứ mình không cần phải đánh đổi công việc và cuộc sống. Mình có rất nhiều video trên kênh nói về việc quản lý thời gian, làm việc hiệu quả, làm sao tập trung. Thế nhưng nếu mà nói đến một cái công cụ mà tập hợp tất cả những tinh hoa của mình trong nhiều năm vừa rồi, đấy là cuốn sổ mà mình thiết kế, The Present Day Planner. Cuốn sổ này đã ra mắt chính thức tại Việt Nam và đang tiếp tục hành trình phát triển sang các thị trường quốc tế. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn những cái phương pháp đặc biệt trong đây để các bạn có thể sử dụng dù có cuốn sổ hay không để quản trị bản thân tốt nhất. Cuốn sổ gồm có 5 phần chính. Đầu tiên là trang tháng, là một cái layout như một cuốn lịch giúp cho bạn ghi lại cái deadline, cái việc quan trọng trong ngày cũng như chủ đề của tháng và 3 mục tiêu quan trọng nhất trong tháng của bạn. Phần tiếp theo là ghi chú trong tuần, là một trang trắng giúp cho bạn ghi lại những lịch làm việc trong tuần, những mục tiêu trong tuần và bất kỳ ý tưởng nào bạn có trong suốt cả một tuần. Phần thứ ba là kế hoạch trong tuần, bao gồm ma trận Eisenhower. Đây là ma trận giúp cho bạn ưu tiên hóa các công việc ở trong tuần của mình theo thứ tự quan trọng, không quan trọng, khẩn cấp, không khẩn cấp. Bên cạnh đó mình cũng có Habit Tracker giúp cho các bạn ghi lại hành trình thực hiện những thói quen tốt của mình, và có phần Self-care để giúp cho bạn cân bằng hơn cuộc sống hàng ngày bên cạnh công việc. Trang thứ tư là trang ngày, bắt đầu một ngày mới với một câu quote truyền cảm hứng và nhật ký biết ơn. Tiếp theo đó là các nhiệm vụ trong ngày được thực hiện theo bảng Pomodoro. Phương pháp Pomodoro có nghĩa rằng bạn sẽ làm trong 25 phút và nghỉ 5 phút. Làm tiếp 25 phút, nghỉ 5 phút và cứ thế tiếp diễn cho đến hết ngày. Ở đây mình có để hạn chế 10 Pomodoro để các bạn có thể tránh việc làm quá sức. Trang ngày có phần ghi chú và kết lại một câu tổng kết ngày đơn giản và tích cực. Trang thứ 5 là trang tuần, bao gồm những câu hỏi, truyền cảm hứng giúp cho bạn nhìn lại một tuần đã qua, xem mình đã làm được gì, bài học nào mình đã học được và làm sao để cho tuần tiếp theo được tốt hơn. Cuốn sổ này chính là vũ khí bí mật giúp cho mình có thể làm việc hiệu năng nhất trong 5 năm vừa rồi. Trong 5 năm mình thiết kế, thực hành và thử nghiệm cuốn sổ này. Dù bạn có mua sổ hay không thì mình hy vọng phần chia sẻ vừa rồi của mình sẽ giúp cho bạn có một số ý tưởng để sắp xếp quản trị cá nhân của mình tốt hơn khi bắt đầu công việc mới. Một phần không thể thiếu khi đi làm công sở chính là kỹ năng giao tiếp. Giao tiếp là kỹ năng mình cư xử, trò chuyện với mọi người, hay cũng là kỹ năng mình thuyết trình trước đám đông, thuyết trình trước khách hàng, thuyết trình trước lãnh đạo của mình. Ngày xưa khi mình mới đi làm thì mình có cái suy nghĩ rằng là giao tiếp có nghĩa là mình phải khéo léo, phải lươn liệu, mình phải nịnh bợ, mình phải căng mình ra để chiều lòng đón ý người khác. Nhưng mà thực tế, trong quá trình đi làm đã 12 năm rồi, mình nhận thấy rằng cái cách giao tiếp tốt nhất là cách giao tiếp tự nhiên. Mình tự nhiên nhưng không có nghĩa rằng là mình không quan tâm đến người khác. Mình tự nhiên không có nghĩa rằng là mình lô tô, mình nói bất cứ cái gì ở trong đầu mình nói ra được. Mình tự nhiên một cách có chiến lược. Có nghĩa là mình phải làm sao mình học cách để cho mình thể hiện cái tôi tự nhiên nhất, để mình không phải trở thành một người khác khi mình đi làm. Thế nhưng mình phải có chiến lược để biết rằng là đối với đối tượng này, với cái nhóm này, với loại tính cách này thì mình nên có cách nói này để giúp cho mọi người hiểu mình hơn, để họ cảm thấy được thông cảm, được nâng đỡ, được động viên để cho công việc chung được tốt nhất. Giao tiếp là một kỹ năng có thể học được. Tin mình đi, khi mình mới bắt đầu đi làm mình giao tiếp cực kỳ kém. Mình nói rất nhanh chứ không phải nói chậm như bây giờ, mà đối với mình bây giờ nhiều người vẫn nói là mình nói nhanh, nhưng mà so với ngày xưa, cách giao tiếp, cái ứng xử của mình đã làm được tốt hơn năm mình 22 tuổi rất nhiều. Do vậy mình luôn luôn tin rằng nếu các bạn chú ý đọc và tìm hiểu, rèn luyện bản thân thì mình có thể cải thiện kỹ năng giao tiếp của mình.
Nếu bạn muốn trau dồi hơn về kỹ năng giao tiếp thì mình có 3 cuốn sách dành cho 3 loại đối tượng. Cuốn sách đầu tiên là dành cho tất cả mọi người, đấy là cuốn Đắc Nhân Tâm. Thành thật là mình đã cầm lên và đặt số không biết bao nhiêu lần, và lần nào mình cũng cảm thấy rằng là cuốn này nó không phù hợp và mình không học được cái điều mới từ cuốn này. Thế nhưng gần đây khi mình đã đi làm và bắt đầu ở vị trí lãnh đạo thì mình bắt đầu đọc lại, mình nghe lại sách nói, mình đọc lại sách ebook thì mình thấy rằng là có rất nhiều thứ thú vị ở trong cuốn sách này. Nhưng mà ngày xưa cái tư duy của mình còn hạn chế, cái góc nhìn của mình về giao tiếp còn rất là mỏng ấy. Thế do vậy mình không nhìn thấy được cái góc nhìn chiến lược của cuốn sách này. Thế do vậy nếu mà các bạn đang chuẩn bị đi làm hoặc là đang đi làm rồi ấy, thì mình nghĩ rằng là các bạn có thể mở lòng đón cuốn sách này. Có thể là cái việc đọc nó hơi khó thì mình có thể nghe sách nói hoặc là mình đọc tóm tắt. Cuốn sách này có rất nhiều điều bổ ích trường tồn với thời gian trong quá trình mình xây dựng mối quan hệ trong công sở. Nếu các bạn là nữ giới thì cuốn Dấn Thân là một cuốn sách mà mình thấy rất là phù hợp khi mình nhìn vào công sở và cách mình giao tiếp mọi người ở khía cạnh của một người nữ. Tại sao cùng một cách cư xử thì người nam được đón nhận khác, còn người nữ thì lại có cái cách đón nhận khác từ bản thân mình và từ những người khác. Thì đây là một cuốn sách mình thấy rất là hay, không chỉ dành cho những bạn nữ mới đi làm mà có thể dành cho những bạn mà đã đi làm và đang muốn phát triển bản thân hơn ở nơi công sở, đứng lên vị trí lãnh đạo ngang hàng và thậm chí cao hơn nam giới. Gợi ý sách thứ 3 dành cho những bạn thuộc hệ hướng nội như mình, đấy là cuốn sách Hướng Nội. Cuốn sách này mình từng đọc bản tiếng Anh và mình thấy rất hay, bởi vì cái nó cung cấp không phải là cách để mà người hướng nội nói chuyện mọi người, mà là cách người hướng nội thay đổi tư duy về sự hướng nội. Hướng nội không phải là một điểm xấu, mà thậm chí có thể là một điểm tốt, một điểm mình có thể sử dụng để làm thế mạnh của mình khi giao tiếp. Nếu mình hiểu bản thân mình, hiểu về cách người hướng nội giao tiếp và làm sao để mình không phải biến bản thân của mình thành hướng ngoại, nhưng mà mình tận dụng những cái điểm mạnh của hướng nội trong cái giao tiếp hàng ngày của mình ở trong một thế giới hướng ngoại. Một kỹ năng mềm nữa vô cùng quan trọng nhưng ít người nói đến, đấy là kỹ năng bán hàng. Không, bạn không cần phải đi làm ở những nơi cần bán hàng mới phải học kỹ năng bán hàng, mà ai cũng nên học kỹ năng này. Bán hàng không phải là chỉ là mình bán một cái gì đấy, ví dụ như vật chất. Bán hàng là kỹ năng thuyết phục người khác tin vào ý tưởng của mình, tin vào sản phẩm của mình, tin vào những điều mình đang nói. Chẳng hạn như mình làm video này với những cái lời khuyên, đấy cũng là cách mình đang bán bản thân, bán những kiến thức, bán trải nghiệm của mình, và mình thuyết phục các bạn nghe theo những lời khuyên của mình. Các bạn có thể tin hay không tin, nhưng kỹ năng thuyết phục, kỹ năng nói trước ống kính chính là kỹ năng bán hàng. Kỹ năng bán hàng vô cùng quan trọng khi các bạn đi làm, vì mình sẽ phải thể hiện bản thân, thể hiện thế mạnh của mình. Mình có một kết quả sản phẩm gì đấy mà mình rất tin vào, thì không chỉ là mình đưa cái sản phẩm đấy cho người khác mà mình còn phải thuyết trình về sản phẩm đấy trước lãnh đạo, trước đối tác. Mình làm sao thuyết phục cho họ thấy rằng là đây là một sản phẩm thực sự tốt. Nếu mà sản phẩm đấy chính là con người của bạn thì bạn cũng cần phải bán bản thân mình tốt nhất trong buổi phỏng vấn này, trong hàng ngày công việc này, trong các buổi họp quan trọng này. Kỹ năng thuyết phục, kỹ năng bán bản thân, kỹ năng bán hàng cực kỳ quan trọng trong mọi trường hợp, chứ không chỉ ở trong kinh doanh. Nếu các bạn quan tâm về chủ đề này thì có một cuốn sách rất thú vị có tên là Kỹ năng bán hàng tuyệt đỉnh của tác giả Grant Cardone, đi rất là sâu về cái khía cạnh bán hàng ở trong nhiều nét của cuộc sống, và nó sẽ giúp cho mình phá bỏ hàng rào tư duy là chỉ có những người bán hàng thì mới học kỹ năng bán hàng và bán hàng là điều gì đấy xấu. Bán hàng là một kỹ năng vô cùng quan trọng và ai cũng nên có, đặc biệt khi các bạn mới bắt đầu đi làm. Kỹ năng thứ 3 cũng vô cùng quan trọng, đấy chính là tài chính cá nhân hay quản lý tài chính, quản lý chính cái đồng lương mình nhận được từ công việc của mình. Ngày xưa khi mình mới bắt đầu đi làm ấy, thì không ai nói với mình về quản lý tài chính. Tại sao mình nhận được một đồng lương đã eo hẹp rồi mình mới đi làm mà. Thì sau khi mình trả tiền ăn tiền ở này, rồi là tiền ma chay hiếu hỉ này, tiền công đoàn này, đảng phí này, tiền nghỉ mát này, rồi đủ các thứ tiền không tên là thôi biến luôn, không còn một đồng nào trong tay hết. Đấy, còn chưa nói là mình chưa làm gì được cho ba mẹ mình này, hay là mình chưa học hỏi được gì thêm, cả đầu tư thêm bản thân, đầu tư thêm về tài chính từ cái đồng lương đấy. Thì sau quá trình đi làm 12 năm thì mình nhận ra rằng là kỹ năng quản lý tài chính vô cùng quan trọng. Mình phải biết được rằng cái đồng tiền lương mà mình nhận được sau khi mình làm việc vất vả 7-8 tiếng một ngày, thậm chí nhiều hơn ấy, thì nó sẽ đi đâu về đâu, mình đã tiêu những khoản gì, bao nhiêu phần là tiết kiệm, bao nhiêu phần là chi, trong cái phần chi đấy đâu là cần và đâu là muốn. Và cái cuối cùng ấy thì cái bảng chi tiêu của mình đang ở đâu, dương
về không hay là âm. Có một cái cách để các bạn có thể kiểm soát được chi tiêu nếu bạn ở trong cái bảng hoang phí, tức là cái phần thu của mình đang thấp hơn chi ấy. Chẳng hạn như nếu bạn muốn mua một thứ gì đấy thì liệu mình có thể đổi cái giá tiền đấy sang giờ làm việc không? Chẳng hạn như là một món đồ trị giá 8 triệu thì 8 triệu đấy bằng bao nhiêu ngày làm việc của mình. Thì sau khi mình đổi ra bằng với giờ làm việc thì mình có cảm thấy cái món đồ này nó xứng đáng hay không? Quản lý tài chính cá nhân tốt sẽ giúp cho bạn xác định được, chẳng hạn nếu bạn muốn nhảy việc thì mình phải tiết kiệm được bao nhiêu lâu, trong bao nhiêu tháng thì sẽ đủ cho mình tiềm lực để mình có thể chuyển việc. Chẳng hạn như là trong cái thời gian chuyển việc mình chưa tìm được việc mới ngay thì mình cần bao nhiêu để mình có thể sống sót được trong cái thời gian đấy. Hay là nếu mình muốn ở lại công việc hiện tại á, thì cái đồng lương bao nhiêu là cái đồng lương mình mong muốn. Để có được cái đồng lương mong muốn đấy thì mình phải tiến đến bậc thang nào để mình có được cái mức lương đấy. Chẳng hạn như vậy. Thì nếu bạn bắt đầu học về quản lý tài chính cá nhân thì có rất nhiều thứ sẽ mở ra cho bạn, khiến cho mình có không chỉ cái động lực để có thể kiếm thêm được nhiều tiền, mà còn là động lực để mình phát triển bản thân, phát triển sự nghiệp để mình đến được cái mục tiêu tài chính mà mình mong muốn. Thì mình đã có rất nhiều bài viết ở trên blog về chủ đề này, thì mình sẽ link ở phía dưới cái series bài viết về quản lý tài chính cá nhân. Các bạn có thể tham khảo khi các bạn bắt đầu công việc chính của mình. Cuối cùng và quan trọng nhất là tư duy. Bạn cần có một tư duy mở khi mình bắt đầu đi làm và mình học hỏi. Rất nhiều bạn có suy nghĩ rằng là đi học là học, mình đã tốt nghiệp và đấy là xong, và nghĩ rằng đi làm là sang một chương mới. Không bạn ơi, đi làm cũng chính là đi học. Mình làm mà mình học, hàng ngày là mình học. Mình phạm lỗi sai, mình bị sếp mắng, đây chính là cơ hội để học. Rồi mình nói chuyện với đồng nghiệp, mình học hỏi được đồng nghiệp, đấy chính là đi học. Cái mối quan hệ với việc học và việc làm nó không tách rời như vậy. Nếu mình nghĩ rằng là một ngày mình đi làm á, là một cơ hội mình học á, thì mình sẽ có cái cách nhìn rất là khác về việc đi làm. Chẳng hạn như là mình không chỉ đi làm vì tiền, là vì địa vị. Mình đi làm để xem rằng là cái công việc đấy nó có giúp cho mình học hỏi thêm điều gì mới không. Mình so sánh bản thân mình năm nay so với năm trước mình đã phát triển được thêm chưa. Mình làm công việc này từng ấy thời gian thì mình đã master công việc ấy chưa. Mình đã sẵn sàng để chuyển tiếp một công việc mới, để học thêm thứ mới hay chưa. Mình thấy cái tư duy mở nó rất là quan trọng. Khi bạn có tư duy mở rằng là mỗi ngày là mình học một cái điều mới, mỗi cái cơ hội mình thất bại, những cái bài học mình có được giúp cho mình phát triển hơn ấy, thì mình sẽ nhìn mọi thứ nó dễ dàng hơn. Mình nhìn mọi thứ nó như là một cơ hội để mình đánh đổi một cái học phí của mình để mình trưởng thành hơn. Thì mình nghĩ rằng là cái tư duy này nó rất là cần cho các bạn trẻ khi các bạn trẻ bắt đầu con đường đi làm của mình. Bởi vì ban đầu cái gì nó cũng trông gai hết. Thế là mình có một cái tư duy mở, có một tư duy tích cực thì mình sẽ khởi đầu thuận lợi hơn. Tất cả đều là cái mắt nhìn, cái tư duy của mình. Thì nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm quan điểm của mình thì mình đã viết thành một cuốn sách về chủ đề này, có tên là Một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản. Mặc dù cuốn sách nói về chủ đề tối giản nhưng mà nó không chỉ là tối giản vật chất, mà còn là tối giản về tư duy, tối giản về mối quan hệ, tối giản về mọi thứ trong cuộc sống, để giúp cho bạn tập trung vào hiện tại, tập trung vào những thứ mà giúp cho mình trưởng thành, phát triển hơn hàng ngày. Ở trong cuốn sách mình có giới thiệu một số phương pháp khoa học giúp cho mình có thể làm việc hiệu quả hơn trong công sở, cũng như duy trì một cuộc sống cân bằng và hạnh phúc ở ngoài công sở. Nếu các bạn quan tâm thì mình sẽ để đường link ở dưới comment cho các bạn tham khảo về cuốn sách này. Đó là 4 điều mình chắt lọc được trong quá trình 12 năm đi làm ở công sở. Thì mình tò mò không biết rằng là các bạn đã đi làm hay chưa. Nếu bạn chưa đi làm thì hãy comment phía dưới cho mình mong ước của bạn về môi trường làm việc trong tương lai. Nếu các bạn đã đi làm rồi thì mình muốn nghe trải nghiệm của các bạn, xem rằng là cái lời khuyên của mình có sát với trải nghiệm thực tế của bạn hay không. Mọi người hãy cho mình một số ý tưởng và chia sẻ dưới comment nhé. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Bye!